Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là Thôi Sảm đã xuất hiện, đây hoàn toàn có thể coi là phản diện chính của phần 1 hoạt hình kiếm lai với các tố chất thể hiện ra bên ngoài như khi sư diệt tổ, bắt nạt hài nhi hay hãm hại trung thần. Hiện tại, Thôi Sảm đang là đại ly quốc sư, tu vi đã đạt đến 12 cảnh. Ngoài ra, hắn còn chia ra một phần hồn phách nhập vào một bộ vô cấu chi thể. Đây có thể coi như một phân thân của Thôi Sảm, nhưng về sau sẽ bị chia tách thành một nhân vật hoàn toàn độc lập, tên gọi Thôi Đông Sơn. Đây cũng là một nhân vật trọng yếu trong kiếm lai. Chưa dừng lại ở đó, trong tập này thì Hạ Tiểu Lương cùng Kim Đồng của Thần Cáo Tông cũng đến Ly Châu để thu hồi vật trấn áp nơi đây của đạo gia. Điều này đã khiến cho việc sụp đổ của tòa động thiên này sẽ diễn ra càng thêm nhanh chóng. Đây cũng là lần đầu tiên vị đạo cô có cả phúc duyên lẫn xinh đẹp đứng đầu Bảo Bình Châu này tiếp xúc với Trầm Bình An. Cùng với đó, các loại âm mưu đẩy Tề Tĩnh Xuân vào tuyệt cảnh dần được hé lộ. Bề ngoài thể hiện ra là vị quốc sư đại ly muốn Tề Tĩnh Xuân ngã xuống, cùng với các đệ tử của vị tiên sinh này gặp trắc trở trong việc cầu học, thậm chí là muốn sát hại những thiếu niên thiếu nữ này để khiến cho văn vận của văn mạch Tề Tĩnh Xuân sẽ nghiêng hết về phía hắn. Tuy nhiên, đó chỉ là biểu hiện mặt ngoài thôi. Thực chất, mục tiêu trong ngắn hạn của vị Thôi quốc sư này chỉ đơn giản là sắp đặt cho việc thu hồi hoặc đánh hạ 5 đầu Kim, Mộc, Thủy, Hỏa, Thổ, Long nhằm phục vụ cho việc hồi phục cảnh giới của Chân Long Vương Chu. Trong trailer mới nhất cũng đã hé lộ hình ảnh Trầm Bình An luyện tập Hám Sơn Quyền dưới sự hướng dẫn nửa mùa từ Ninh Diêu. Có thể nói, quyền pháp của Hám Sơn Quyền này được các vị tay to đánh giá là quê mùa. Thế nhưng, quyền ý có thể nói là rất khá. Đây không phải là thứ công pháp khiến Trầm Bình An phá cảnh nhanh chóng, nhưng cực kỳ thích hợp cho hắn tại thời điểm hiện tại, đó là luyện quyền để giữ mạng. Về phần Ninh Diêu, nàng vì tư chất phi thường nên làm sao kịp tiếp xúc với những loại công pháp bên dưới, cả cơ bản giống như Hám Sơn Quyền cơ chứ. Vậy là cô nàng lấy hết kinh nghiệm bình sinh của mình chỉ điểm cho Trầm Bình An, mỗi động tác nàng thị phạm đều như nước chảy mây trôi. Có điều, sau vài lần Trầm Bình An thực hành theo vẫn chưa đúng ý của Ninh Diêu. Điều này làm cho một kẻ có thiên phú cực cao về luyện kiếm như cô nàng phải cảm thán rằng trên đời tại sao lại có kẻ đã không có thiên tư tốt mà luyện võ cũng không có ngộ tính như thế. Thế là nàng quyết định nói về cảnh giới tu luyện cho đối phương biết để hắn có thể từ từ ngộ ra. Trong khi nói thì không quên flex bản thân mình hiện tại đang là long môn cảnh luyện khí, luyện thể tầm 5 đến 6 cảnh võ phu. Không phải nói quá, chứ nàng bây giờ một tay có thể đánh 100 cái Trầm Bình An. Trong lúc đôi chim câu dạy nhau luyện võ thì ở một nơi khác, Tề Tĩnh Xuân đang khắc một con dấu có 4 chữ Tĩnh Tâm Đắc Ý. Chiếc ấn này chứa toàn bộ chân ý của bản mệnh chữ Tĩnh, là một trong 3 bản mệnh chữ của vị tiên sinh này. Ông tính sẽ đem tặng Trầm Bình An một sơn tự ấn, một thủy tự ấn vì cả hai đều có năng lực phi phàm. Ví dụ như chỉ cần Trầm Bình An đóng ấn này lên một vị trí trên tấm bản đồ được phát hành bởi chính quyền thì nơi được đóng ấn sẽ trở thành phong thủy bảo địa, chướng khí, sát khí đều tiêu tan hết. Lợi hại là thế, nhưng tiếc là sau này sơn tự ấn đã bị hủy hoại dưới tay một đầu dao long. Còn thủy tự ấn, mặc dù được Trầm Bình An luyện làm bản mệnh vật nhưng vẫn bị đánh nát trong trận chiến với Bình Gia Sơ Tổ Khương Xá. Và cuối cùng, một con ấn khắc 3 chữ Trần Thập Nhất. 3 chữ này có ý nghĩa gì? Mình sẽ hé lộ cho các bạn biết ở những tập sau nha. Chuyển cảnh đến chỗ tình địch của Ninh Diêu, Nguyễn Tú vừa ăn cá nướng vừa kể cho cha mình nghe về thiếu niên họ Trần mà cô đã gặp. Có thể thấy Tú Tú đã kết Trần Bình An lắm rồi, nhưng cha nàng là Nguyễn Cung không chấp nhận thiếu niên này vì ông thấy tư chất của hắn quá kém cỏi. Không phải Nguyễn Cung ghét bỏ Trầm Bình An vì tư chất kém, đối với việc tu luyện trong môn phái của ông thì tâm tính của đệ tử mới là yếu tố quan trọng. Vì thế cho nên, ông sợ rằng hắn sẽ giống như một đệ tử ông đã nhận trước đây, cũng vì tư chất không cao mà thua đồng môn trong tốc độ tu luyện, cuối cùng vì không đột phá cảnh giới được mà tâm cảnh lụi tàn rồi bỏ đi biệt tích. Điều đó đến nay vẫn là khúc mắc trong lòng của cả ông lẫn con gái. Không biết nhân vật này có tồn tại hay không, hoặc là có tác dụng gì trọng yếu đến đâu, nhưng ngay cả khi Nguyễn Tú trở thành hỏa thân 15 cảnh, nhìn khắp 5 tòa thiên hạ cũng không thể tìm được tung tích hay nhân quả của người này. Trong lúc ấy thì trước khi rời khỏi Ly Châu Động Thiên, Tống Tập Tân đã đến cầu Mái Vòm để làm lễ kính, bởi vì 4 chữ phong sinh thủy khởi trên cầu có bao nhiêu nét thì Tống gia phải hiến tế bấy nhiêu người trong hoàng thất mới có thể viết lên được. Cho nên, hắn buộc phải làm điều này. Các vật được dùng để áp chế sự sụp đổ của Ly Châu Động Thiên bao gồm một tấm hổ phù của binh gia do Chân Võ Sơn Dư Thị Vụ là sư phụ của Mã Khổ Huyền đến lấy. Tiếp đó là lôi âm tháp do tăng nhân đến lấy có 4 chữ chớ hướng ngoài cầu là đạo lý mà Trầm Bình An luôn điền ngẫm cùng với đạo gia Thiên Sư Ấn do Hạ Tiểu Lương đến lấy. Sau này, nàng là tiểu đệ tử của Lục Trầm và rất là ái mộ Trầm Bình An. Cảnh cuối cùng được hé lộ là Tề Tĩnh Xuân chăm chú quan sát chị Khuê, nàng đang mắng cây huệ, đúng hơn là mắng 4 họ thập tộc trong cái động thiên này đã khi dễ nàng suốt 3.000 năm nay. Nếu không giao ra lá huệ thì sau này nàng tu hành có thành tựu sẽ chiếu theo cuốn Địa Phương Chí này tìm đến tính sổ không bỏ sót một ai. Đến đây thì cũng hết tập 8 Kiếm Lai 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.